Cun lấn át Huyền Ly Di, Quỳnh Cun diễn xuất thuyết phục, lấy nước mắt của khán giả trong Chúng ta của 8 năm sau. Trong khi đó, Huyền Ly Di gây hụt hẫng. Chúng ta của 8 năm sau phần 2 đang thu hút sự chú ý của khán giả yêu phim truyền hình. Ở các tập gần đây, phim tập trung vào câu chuyện gia đình của Nguyệt, Quỳnh Cun và Tùng, Lê Trần. Cả hai đứng trước bờ vực ly hôn sau khi Nguyệt phát hiện chồng ngoại tình. Biến cố cũng ập đến liên tiếp với Nguyệt khi con gái gặp tai nạn. Ở diễn biến khác, chuyện tình của Dương, Huyền Ly Di và Tuấn, Đức Hiếu mới chớm nở đã gặp cản trở. Đến thời điểm hiện tại, diễn xuất của Quỳnh Cun thuyết phục người xem. Trong khi đó, Huyền Ly Di bị nhận xét thiếu dấu ấn. Quỳnh Cun lấy được cảm xúc khán giả. Quỳnh Cun trong vai diễn cô giáo Nguyệt trải qua nhiều biến cố trong đời sống hôn nhân. Trước đó, cô có gia đình hạnh phúc, viên mãn với người chồng thành đạt cùng cô con gái ngoan ngoãn. Bi kịch ập đến khi Tùng, chồng Nguyệt, có nhân tình, bị mẹ và vợ phát hiện. Không chấp nhận sự bội bạc của chồng, Nguyệt quyết định dọn ra ngoài, thuê một căn hộ nhỏ để sống với con gái. Tuy nhiên, biến cố vẫn không buông tha Nguyệt khi con gái gặp tai nạn, phải nhập viện. Diễn xuất của Quỳnh Cun bộc lộ qua những phân đoạn đòi hỏi sự chuyển biến rõ rệt về mặt tâm lý. Trong cảnh bắt quả tang chồng ngoại tình, diễn viên sinh năm 1995 lột tả chân thực sự đau đớn, tuyệt vọng của người vợ vốn một mực yêu thương, tin tưởng chồng. Ánh mắt bàng hoàng, tay chân run rẩy hay cách Nguyệt cố giữ bình tĩnh, nén những giọt nước mắt sau đó khiến khán giả xúc động. Trên các nền tảng mạng xã hội, phân cảnh này ghi nhận hàng triệu lượt xem và nhiều bình luận. Người xem khen ngợi diễn xuất tự nhiên, chân thực của Quỳnh Cun cũng như đồng cảm, thương xót cho hoàn cảnh Nguyệt. Tôi xem mà khóc theo, thương cho cô Nguyệt. Quỳnh Cun diễn tốt quá, đến phân cảnh Nguyệt nói anh đừng động vào người tôi là sởn da gà. Chỉ những ai ở vào hoàn cảnh như Nguyệt mới thấu hiểu được nỗi đau khi bị chồng phản bội, Quỳnh Cun quá nhập tâm cho nhân vật. Vai diễn cô giáo Nguyệt sinh ra dành cho Quỳnh Cun là những bình luận của khán giả. Ngoài ra, một số phân cảnh như Nguyệt nói chuyện với con gái về việc cha mẹ không sống chung hoặc cảnh gặp Tùng để bàn bạc vấn đề ly hôn đều được Quỳnh Cun thể hiện thuyết phục. Thông qua đó, nhân vật cô giáo Nguyệt hiện lên là người phụ nữ mạnh mẽ, lý trí, không yếu đuối như vẻ ngoài. Một số câu nói của Quỳnh Cun trong phim sau đó cũng viral trên mạng xã hội, có thể kể đến như người ta thường nói phụ nữ có thể tha thứ nhưng không thể quên. Nhưng với tôi lại khác, không thể quên tức là không thể chấp nhận được, không thể tha thứ được, tôi có thể mềm yếu, nhu nhược và khờ khạo. Nhưng có những giá trị đạo đức khiến tôi không thể chấp nhận. Tôi không muốn sống chung với một người mà mình không còn tôn trọng, dù tôi có bao biện cho anh hàng nghìn lần. Thì khi lên giường nhắm mắt lại tôi cũng nhớ đến sự phản bội của anh dành cho tôi. Tôi biết mình không thể quên được. Với phim truyền hình, Quỳnh Cun đã có hành trình dài. Gần một thập kỷ theo đuổi diễn xuất, cô ngày càng chứng tỏ thực lực. Có thời điểm, Quỳnh Cun nhẵn mặt trên màn ảnh nhỏ khiến khán giả thấy nhàm chán. Song từ Gala Hạnh Phúc 2022, Đừng làm mẹ cáu cho đến Chúng ta của 8 năm sau, nữ diễn viên thực sự lột xác. Cô đã thoát mác tiểu thư màn ảnh để trở thành diễn viên nữ ấn tượng của truyền hình miền Bắc. Diễn xuất của Huyền Ly Di gây tranh cãi. Cách đây khoảng 1 năm, Huyền Ly Di từng được yêu thích với vai Vân Trang trong Thương Ngày Nắng Về và đoạt giải VTV Award. Thế nhưng, lần tái xuất này của cô lại không suôn sẻ. Trong vai Dương, Huyền Ly Di đang đối mặt với nhiều phản ứng trái chiều. Ở phần 1, nhân vật này do Hoàng Hà thủ vai, tạo dấu ấn rõ rệt và được khán giả yêu thích. Song đến phần 2, người xem bày tỏ thất vọng với lối diễn, biểu cảm gần như một màu của nữ chính. Từ những tập đầu, Huyền Ly Di liên tục bị đưa ra so sánh với Hoàng Hà. Một số biểu cảm của Huyền Ly Di như thở dài, phồng mồm, trợn mắt, cười nhếch mép gây mất thiện cảm. Thậm chí, một bộ phận khán giả còn để lại bình luận yêu cầu đạo diễn đổi nữ chính. Ở các tập gần nhất, Huyền Ly Di đã khắc phục những điều trên nhưng không đáng kể. Các cảnh đòi hỏi về mặt tâm lý, diễn viên 34 tuổi vẫn giữ nguyên lối biểu cảm, đài từ thiếu điểm nhấn. Ngoài diễn xuất của Huyền Ly Di, việc nhân vật Dương ngày càng mất điểm còn xuất phát từ kịch bản nhiều lỗ hổng và cách thiết lập nhân vật khó hiểu. Chẳng hạn, ở tập 28, khi bản thân đang đối diện với nỗi đau bị chồng phản bội, Dương còn đổ dầu vào lửa khi tiết lộ Tùng từng phản bội Nguyệt trong quá khứ. Hành động của Dương khiến Nguyệt sốc, đau lòng, dẫn đến việc cô bị tai nạn. Sau phân cảnh này, khán giả chỉ trích Dương vô tâm, thiếu suy nghĩ. Từ việc so sánh cặp Huyền Ly Di, Hoàng Hà, người xem chuyển sang nhận xét màn thể hiện của Huyền Ly Di, Quỳnh Cun. Không ít ý kiến nhận định Quỳnh Cun đang lấn át Huyền Ly Di trong phần 2 Chúng ta của 8 năm sau, nhất là sau vụ Nguyệt gặp biến cố hôn nhân. Khán giả đổ dồn sự tập trung vào cặp Nguyệt, Tùng thay vì cặp chính Dương, Lâm. Nữ bị chê diễn xuất thậm tệ bất ngờ được khen trong phim mới Vượt Mặt Ngô Thư Hân, Úc Tịch Y. Dương Siêu Việt từng bị chê bai thậm tệ về diễn xuất nhưng bất ngờ lại chiếm spotlight của Ngô Thư Hân, Úc Tịch Y. Ngoài Dương Tử ở đẳng cấp khác, những tiểu hoa có phim đang chiếu là Dương Siêu Việt, Ngô Thư Hân, Úc Tịch Y đều đang chịu sự so bì của cư dân mạng về thành tích và sự thể hiện trong tác phẩm mới. Đáng chú ý, Dương Siêu Việt bất ngờ dẫn đầu cuộc đua dù rằng trước đó diễn xuất của cô bị nhận xét nát không thể xem, không cứu nổi. Dương Siêu Việt hiện đang góp mặt trong bộ phim hiện đại Nếu Buôn Ba Là Cuộc Sống Của Tôi. Đây là tác phẩm có đề tài hiện thực, xoay quay cuộc sống của hai chị em họ An Tâm, Thái Văn Tịnh và Nhược Hoa, Dương Siêu Việt.
Mẹ An Tâm và mẹ Nhược Hoa là hai chị em ruột, đều là bà mẹ đơn thân một mình nuôi con. An Tâm đang là diễn viên múa nhưng bất ngờ gặp tai nạn giao thông, phải cắt đi đôi chân của mình. Cô vật lộn trong việc tìm lại động lực sống, đấu tranh cho bản thân và phải đối mặt với việc chồng ngoại tình, gia đình chồng gây áp lực. Trong khi đó, Nhược Hoa có người mẹ mang đầy những định kiến áp đặt, trọng nam khinh nữ, cho rằng con cái phải xoay quanh mình, phải tuyệt đối nghe lời mình, làm cho Nhược Hoa và em trai Nhược Hiên sống vô cùng áp lực. Em trai Nhược Hoa là Nhược Hiên thiệt mạng trong vụ tai nạn cùng An Tâm. Bởi thế, Nhược Hoa một bên chịu nỗi đau mất em trai, một bên gánh chịu toàn bộ sự tiêu cực, kiểm soát vô lý từ mẹ, cố tìm con đường đúng đắn nhất cho tương lai của mình. Nếu bôn ba là cuộc sống của tôi không được quảng bá rầm rộ, cũng chẳng có sự tham gia của dàn trai xinh gái đẹp hút phán nhưng lại âm thầm làm nên chuyện. Phim có chỉ số DataWin phá 2 vào ngày 20 tháng 1, vượt mặt Tiên Kiếm 4 và 6 của Ngô Thư Hân, Phúc Tị Y nhiệt độ phim vượt 8.100 trên nền tảng IMDb. Đặc biệt, những phân đoạn của Nhược Hoa đều kéo rating tăng vọt. Dù vẫn còn đuối so với những diễn viên kỳ cựu khác trong cùng tác phẩm, nhưng Dương Siêu Việt được nhận định có nhiều tiến bộ, khiến người xem đồng cảm với nhân vật. Cư dân mạng nhận định có lẽ Dương Siêu Việt hợp với phim hiện đại hơn là đóng ngôn tình cổ trang.